Chào cô bác, anh chị. Cảm ơn cô bác, anh chị đã theo dõi video trên kênh Thầy Thuốc của chính mình. Theo thống kê từ Bộ Y tế, hơn 80% người trên 60 tuổi tại Việt Nam đang sống chung với các vấn đề liên quan đến thoái hóa xương khớp, đặc biệt là đau nhức dai dẳng, mỏi gối, tê chân hoặc đi lại khó khăn mỗi khi trời trở lạnh. Thật vậy, đau nhức xương khớp không phải là nỗi đau dữ dội, nhưng lại là nỗi đau âm ỉ và dai dẳng nhất, đặc biệt khi tuổi đã cao, khí huyết đã suy, cơ thể dễ bị gió lạnh xâm nhập. Và rồi, khi thuốc tây chỉ giúp giảm đau tạm thời, khi những buổi vật lý trị liệu trở nên tốn kém, bất tiện, thì nhiều cô bác bắt đầu nhớ lại những mẹo dân gian mà ông bà xưa từng dùng, đơn giản, dễ làm, lại ít tốn kém. Có người tìm về với muối rang, có người dùng lá ngải cứu, có người tìm lại cây sả, cây gừng, và có người, như câu chuyện hôm nay, lại tình cờ gặp lại một loại lá quen thuộc trong bữa cơm gia đình, lá lốt. Lá lốt, quen mà lạ, quen vì hầu như nhà nào cũng từng nấu. Lạ vì ít ai biết, đây là một vị thuốc quý trong Đông y, chuyên trị những chứng bệnh phong hàn thấp tí, nguyên nhân gốc rễ gây nên đau nhức xương khớp ở người cao tuổi. Vậy tại sao lá lốt lại có thể giảm đau? Có phải ai cũng dùng được không? Nên ngâm, uống hay đắp? Dùng bao lâu thì thấy hiệu quả? Thầy thuốc của chính mình xin mời cô bác, anh chị cùng theo dõi tiếp câu chuyện sau đây, nơi một người phụ nữ ngoài 70 tuổi đã tìm lại giấc ngủ bình yên, đôi chân vững vàng nhờ năm lá lốt trong vườn nhà. Ở một làng quê nhỏ ven đầm Thị Nại, thuộc huyện Phù Cát, Bình Định, có một người phụ nữ mà cả xóm đều quý mến, gọi thân thương là bà Tư Lành. Năm nay bà đã 73 tuổi, tóc bạc như xương, dáng người tuy nhỏ bé nhưng nhanh nhẹn và rắn giỏi như người còn ở tuổi 60. Bà Tư là người gắn bó với đồng ruộng hơn nửa đời người. Từ thời còn là thiếu nữ, bà đã quen cày sâu cuốc bẫm, phơi nắng phơi mưa, đội gió gồng lúa. Nhưng rồi, cái giá của những tháng năm còng lưng làm lụng bắt đầu hiện rõ khi bước qua tuổi 60. Đầu gối bắt đầu đau âm ỉ, cổ chân hay tê buốt, nhất là những lúc trời trở lạnh hoặc mưa gió. Ban đầu bà Tư nghĩ, chắc là do già rồi, ai mà chẳng bị. Nhưng rồi, những cơn đau ngày càng nặng hơn, khiến bà không còn đứng nấu cơm được lâu, đi chợ cũng phải dừng lại giữa đường xoa bóp chân. Bà đi khám, bác sĩ bảo thoái hóa khớp gối độ 2, cho thuốc uống, thuốc bôi, rồi khuyên nên nghỉ ngơi, tập vật lý trị liệu. Bà uống thuốc đều đặn, nhưng chỉ thấy dịu một lúc rồi đau trở lại. Rồi vì lo dạ dày, bà ngại dùng thuốc tây lâu dài. Những lần đi châm cứu ở trung tâm y tế xã cũng chỉ mang lại chút nhẹ nhõm rồi đâu lại vào đấy. Đến một ngày, cô con gái út từ Sài Gòn về thăm mẹ, mang theo một túi lá lốt xanh mướt mua ở chợ đầu mối. Cô bảo, con thấy trên mạng người ta chia sẻ lá lốt ngâm chân giúp đỡ đau khớp lắm mẹ, hay mình thử xem sao. Bà Tư bán tín bán nghi, nhưng nghĩ cây nhà lá vườn, có hại gì đâu. Thế là bà bắt đầu thử, mỗi tối, lấy một nắm lá lốt tươi rửa sạch, đun sôi với chút muối ngọt, rồi đổ ra cái thau nhôm, ngồi ngoài hiên ngâm đôi chân đã chai sần theo năm tháng. Lần đầu tiên ngâm, bà cảm nhận rõ cái ấm lan từ lòng bàn chân lên tận đỉnh đầu, như máu được khơi thông, như bao lạnh lẽo rút dần ra khỏi cơ thể. Sau vài hôm, bà ngủ ngon hơn. 2 tuần sau, sáng dậy bà không còn phải vịn vào thành giường để đứng dậy. 1 tháng trôi qua, bà không còn kêu đau đầu gối mỗi khi trời đổ mưa. Không dừng lại ở đó, bà Tư còn học thêm cách sắc nước lá lốt uống. Mỗi lần chỉ cần vài lá, thêm ít nước, đun lên rồi chia ra uống sau bữa tối. Có hôm trời lạnh, bà lại lấy lá sa nóng với muối, bọc vào khăn đắp lên gối. Rồi có lần xoa bóp bằng rượu lá lốt, vừa ấm vừa dễ chịu. 3 tháng sau, bà Tư khiến cả xóm ngạc nhiên khi thấy bà tự xách giỏ đi chợ, lúi húi dưới vườn bắt sâu cho đám rau muống. Có bác hàng xóm hỏi đùa, bà uống thuốc gì mà thấy đi đứng phây phây vậy? Bà Tư cười hiền, tôi uống, lá trong vườn nhà tôi thôi, lá lốt đó. Câu chuyện của bà Tư không phải là phép màu, đó là hành trình kiên trì, lắng nghe cơ thể và trở về với tự nhiên. Trong lá lốt, bà tìm lại được niềm tin rằng tuổi già không có nghĩa là bất lực trước nỗi đau. Và cũng từ đó, bà Tư trở thành người truyền lại bài thuốc ấy cho cả xóm, như một cách trả ơn cây cỏ và gìn giữ những mẹo hay mà cha ông đã để lại. Nhiều cô bác sau khi nghe câu chuyện của bà Tư thường thắc mắc, cái lá lốt mình hay ăn chả nướng mà sao lại có thể trị được đau nhức? Câu trả lời nằm ở bản chất của lá lốt, được Đông y ghi nhận từ hàng trăm năm trước. Theo y học cổ truyền, lá lốt có vị cay, nồng, hơi đắng, tính ấm, quy vào kinh tỳ, vị và can, tức là tác động đến hệ tiêu hóa, gan và khí huyết. Từ những đặc tính này, lá lốt có công dụng ôn trung tán hàn, làm ấm cơ thể, trục xuất khí lạnh ra ngoài, hành khí hoạt huyết,
giúp khí huyết lưu thông, giảm ứ trệ, làm dịu cơn đau. Trừ thấp, chỉ thống, loại bỏ ẩm thấp, nguyên nhân gây nhức mỏi, giảm đau hiệu quả. Trong Đông y, bệnh đau nhức xương khớp được gọi là chứng tí, thường do phong, hàn, thấp, nhiệt xâm nhập, khiến khí huyết bị bế tắc ở kinh lạc, dẫn đến đau nhức, tê buốt, co cứng, đặc biệt khi thời tiết thay đổi. Người lớn tuổi là đối tượng dễ mắc nhất vì chính khí, sức đề kháng, suy yếu, huyết khí hư tổn, thể trạng lạnh, dễ bị tà khí xâm nhập. Trong đó, phong hàn thấp tí là thể bệnh phổ biến nhất. Người bệnh thường đau nhức âm ỉ, nhất là vào buổi chiều tối. Sợ lạnh, khớp co cứng, khó vận động buổi sáng. Cơn đau tăng khi trời mưa, ẩm ướt. Lúc này, dùng lá lốt, tính ấm, trừ hàn, hành khí sẽ giúp giải tà khí, làm ấm kinh lạc, tăng lưu thông máu đến khớp bị tổn thương. Không chỉ Đông y, mà y học hiện đại cũng nghiên cứu và ghi nhận tác dụng của lá lốt. Trong lá lốt có chứa beta-caryophyllin, một hoạt chất có tác dụng chống viêm, giảm đau tương tự như nhóm thuốc kháng viêm không steroid, nhưng nhẹ nhàng và ít tác dụng phụ hơn. Lá lốt còn giúp giãn mạch máu tại chỗ, thúc đẩy máu mang oxy và dưỡng chất đến nuôi các mô sụn khớp, từ đó giúp phục hồi tổn thương. Đồng thời, nó còn giúp cuốn trôi các chất gây viêm, độc tố ra khỏi vùng khớp, giống như mình dọn dẹp một căn phòng bụi bặm, trả lại sự thông thoáng, dễ chịu. Nếu ví cơ thể là một ngôi nhà, thì lá lốt là người bạn giúp đuổi gió lạnh, sưởi ấm và dọn dẹp các góc khuất. Đó chính là giá trị của lá lốt trong điều trị đau nhức xương khớp, không chỉ làm dịu cơn đau nhất thời, mà còn điều hòa gốc rễ. Vậy lá lốt dùng như thế nào cho đúng? Cô bác có thể ngâm chân, uống, đắp ngoài hay xoa bóp. Cách làm ra sao? Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu kỹ hơn trong phần tiếp theo. Sau khi hiểu được vì sao lá lốt lại có tác dụng tốt với chứng đau nhức xương khớp, điều quan trọng là phải dùng đúng cách, đúng liều, đúng thời điểm thì hiệu quả mới phát huy được tối đa. Thầy thuốc của chính mình xin chia sẻ 4 cách dùng phổ biến và dễ áp dụng nhất cho cô bác, anh chị ngay tại nhà. 1. Ngâm chân với lá lốt, ấm từ gót chân tới giấc ngủ. Công dụng: giúp máu lưu thông, trừ hàn ở chi dưới, làm dịu các khớp gối, cổ chân, bàn chân, hỗ trợ ngủ sâu. Cách làm: lấy một nắm lá lốt tươi, khoảng 20-25 g, rửa sạch, vò nhẹ cho dậy mùi. Nấu cùng 2 lít nước sạch, thêm một thìa cà phê muối hột. Đun sôi khoảng 10-15 phút, đậy nắp kín để giữ tinh dầu. Đổ nước ra thau, chờ nguội còn khoảng 40-45 độ C, ấm tay thì bắt đầu ngâm chân. Ngâm 15-20 phút mỗi tối, kết hợp xoa bóp nhẹ hai bàn chân và cổ chân. Lưu ý, không nên ngâm khi nước còn quá nóng, tránh ngâm ngay sau khi ăn no. 2. Sắc nước lá lốt uống, ấm bụng, khỏe khớp. Công dụng: trừ hàn từ bên trong, giúp hành khí, tiêu viêm, giảm đau khớp toàn thân. Cách làm: dùng 15 g lá lốt tươi hoặc 30 g lá lốt khô, rửa sạch. Đun với một bát tô nước, ngã 500-600 ml. Rắc lửa nhỏ tới khi còn lại 1/2 bát tô, khoảng 250 ml. Chia uống làm 2 lần trong ngày, tốt nhất sau bữa ăn tối. Lưu ý, người thể nhiệt hay bị nóng trong nên dùng cách này. Có thể thêm chút gừng lát cho dễ uống và hỗ trợ tỳ vị. 3. Ngâm rượu lá lốt, xoa là dịu, bóp là nhẹ. Công dụng: xoa bóp giảm đau khớp vai, khớp gối, cột sống, các vùng nhức mỏi do lạnh. Cách làm: dùng 100 g lá lốt tươi, rửa sạch, để ráo nước. Cho vào bình thủy tinh sạch, đổ ngập với 1 lít rượu trắng 40 độ. Ngâm tối thiểu 15 ngày, càng lâu càng tốt, tốt nhất 30 ngày. Mỗi lần dùng 1-2 muỗng canh rượu, xoa bóp vùng khớp bị đau trong 10-15 phút. Dùng ngày mùng 1 tháng 2 lần, sáng và tối. Lưu ý, không dùng trên vết thương hở hoặc vùng da bị kích ứng. 4. Đắp ngoài với lá lốt sau nóng, nóng vừa, thấm sâu. Công dụng: giảm đau khớp do lạnh, co cứng, giúp lưu thông máu tại chỗ. Cách làm: lấy một nắm lá lốt tươi, khoảng 30-40 g, rửa sạch. Giã nát hoặc đập dập, trộn với một thìa muối hột. Sau nóng trên chảo, lửa nhỏ, đến khi hỗn hợp ấm đều, không quá nóng. Bọc vào khăn mỏng, đắp trực tiếp lên vùng khớp đau. Đắp trong 20-30 phút, ngày mùng 1 tháng 2 lần. Lưu ý, tránh đắp khi khớp đang viêm cấp, sưng đỏ, nóng hoặc vùng da nhạy cảm. Gợi ý kết hợp: có thể kết hợp ngâm chân uống nước sắc hoặc xoa bóp đắp ngoài tùy tình trạng.
kiên trì 2 đến 4 tuần, đa số người dùng phản hồi thấy cải thiện rõ. Trong phần tiếp theo, thầy thuốc của chính mình sẽ chia sẻ về những lưu ý quan trọng và tương kỵ trong ăn uống, giúp cô bác dùng lá lốt hiệu quả và an toàn nhất. Xin mời theo dõi. Lưu ý quan trọng, tương kỵ, đối tượng không nên dùng. Lá lốt là vị thuốc dễ tìm, dễ dùng, giá rẻ, nhưng không phải ai dùng cũng tốt và không phải dùng lúc nào cũng hiệu quả. Có cô bác thấy nhẹ người sau vài lần ngâm chân, nhưng cũng có người càng dùng càng thấy nóng trong, khó tiêu, người mệt. Vấn đề nằm ở thể trạng và cách dùng chưa đúng. Dưới đây là những lưu ý và tương kỵ quan trọng thầy thuốc của chính mình muốn cô bác ghi nhớ. Y những người không nên dùng lá lốt. Người bị đau dạ dày, trào ngược, đẩy hơi. Lá lốt tính ấm, vị cay có thể làm kích thích niêm mạc dạ dày, gây tăng tiết axit. Dùng lâu dễ gây gợm chua, nóng bụng, khó tiêu. Người bị nhiệt miệng, táo bón, nóng trong. Tính ấm của lá lốt sẽ làm tăng nhiệt, khiến các triệu chứng trở nên trầm trọng hơn. Có người ăn nhiều lá lốt xào, sau vài ngày miệng lở, người bứt rứt, mồ hôi tay. Phụ nữ mang thai và đang cho con bú. Dù chưa có nghiên cứu đầy đủ, nhưng đông y cho rằng vị cay, tính ấm của lá lốt có thể ảnh hưởng khí huyết, cần thận trọng tối đa. Tốt nhất nên tham khảo ý kiến bác sĩ chuyên khoa trước khi sử dụng. Người đang viêm khớp cấp tính, khớp sưng đỏ, nóng. Khi khớp đang bị viêm nóng, dùng lá lốt sao nóng đắp ngoài có thể làm tăng nhiệt, khiến tình trạng viêm nặng hơn. Trường hợp này nên nghỉ ngơi, hạ viêm trước khi bắt đầu các phương pháp ôn ấm như lá lốt. Hay tương kỵ ẩm thực khi dùng lá lốt. Không kết hợp với rượu mạnh, tiêu ớt, gừng tươi liều cao. Các món này cũng mang tính nóng, dùng cùng lá lốt dễ gây bốc hỏa, nóng trong, nổi mụn, mất ngủ. Ví dụ, một bác ở Tiền Giang dùng lá lốt xoa bóp, lại ăn canh gừng nhiều ngày, sau đó người nóng gian, đi cầu khó. Không nên ăn lá lốt sống quá nhiều. Lá sống khó tiêu, dễ gây đầy bụng, khó tiêu, nhất là người tỳ vị yếu. Đặc biệt những món gỏi cuốn, nem thính cuốn lá lốt nên dùng có chừng mực. Tránh dùng liên tục nhiều tuần nếu thấy cơ thể có biểu hiện quá nhiệt. Miệng khô, tiểu vàng, táo bón, ngứa ngáy đó là tín hiệu cơ thể đang bị nóng hóa. Nên tạm ngưng, chuyển sang món mát như canh rau má, nước bí đao. 3 cách dùng an toàn. Dùng theo liều lượng hợp lý, không lạm dụng. Ngâm chân tối đa 20 phút ngày, sắc uống không quá 2 lần ngày. Uống nhiều nước ấm trong ngày để hỗ trợ thải độc. Theo dõi phản ứng cơ thể, nếu thấy bất thường, nổi mẩn, đau bụng, mệt mỏi, ngưng dùng ngay và nên khám chuyên khoa. Dù lá lốt là phương thuốc tự nhiên, nhưng thầy thuốc của chính mình luôn nhấn mạnh rằng không có thuốc nào tốt cho tất cả mọi người, chỉ có cách dùng phù hợp mới mang lại hiệu quả. Trong phần cuối, xin mời cô bác cùng lắng nghe một chút triết lý chữa lành tuổi già và lời nhắn gửi thân tình mà chúng tôi muốn dành cho tất cả những ai đang nỗ lực vượt qua nỗi đau xương khớp. Triết lý chữa lành lời nhắn gửi. Có người từng nói một câu rất thấm: tuổi già không sợ bệnh, chỉ sợ mình không còn tin vào khả năng hồi phục của chính mình. Câu chuyện của bà Tư ở Bình Định mà thầy thuốc của chính mình đã kể không phải là phép màu, cũng không phải là một phương pháp kỳ diệu nào. Đó chỉ là một ví dụ nhỏ, nhưng chân thật về sự lắng nghe cơ thể, kiên trì chăm sóc bản thân và niềm tin vào cây cỏ quanh nhà. Lá lốt vốn là một thứ rau quen thuộc trong mỗi bữa cơm, lại mang trong mình tính ấm, hành khí, trừ hàn, giảm đau. Nhưng nếu không có sự kiên nhẫn, không có hiểu biết đúng, thì nó cũng chỉ là một nắm lá như bao nắm lá khác. Chữa lành không nằm ở sự đắt tiền, mà nằm ở sự đúng đắn và đều đặn. Chỉ cần mỗi tối, dành cho mình 15 phút ngâm chân trong nước lá ấm. Chỉ cần mỗi ngày, nhắc mình uống nước sắc sau bữa ăn tối. Chỉ cần một chút cố gắng, thì chính cô bác sẽ là người làm thầy thuốc cho chính mình. Cơ thể con người vốn có khả năng tự chữa lành, chỉ là ta chưa cho nó đủ điều kiện để làm điều đó. Giống như một khu vườn, nếu được tưới nước đều, bón phân đúng lúc, dọn cỏ kỹ càng, thì hoa sẽ tự nở, không cần hối thúc. Thưa cô bác, anh chị, tuổi già không phải là đoạn cuối. Đó là một hành trình mới, nơi mỗi bước chân đều có thể nhẹ hơn, mỗi giấc ngủ có thể sâu hơn, và mỗi buổi sáng thức dậy có thể bớt đi một nỗi đau, nếu ta biết lắng nghe và chăm sóc cơ thể một cách đúng đắn. Nếu cô bác thấy bài thuốc từ lá lốt này hữu ích, hãy kể lại cho người thân, cho hàng xóm, hoặc đơn giản là chia sẻ trong bữa cơm gia đình. Để rồi, chính cô bác sẽ trở thành thầy thuốc của người thân, và người thân lại trở thành người gìn giữ sức khỏe cho nhau. Thầy thuốc của chính mình xin chân thành cảm ơn cô bác đã lắng nghe trọn vẹn câu chuyện hôm nay. Kính chúc cô bác, anh chị luôn mạnh khỏe, bình an
và sống trọn từng khoảnh khắc của tuổi già một cách nhẹ nhàng và hạnh phúc nhất. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chia sẻ kế tiếp.